Hãy tưởng tượng bây giờ bạn đang đặt trước mặt một người hai món ăn. Một bên là tôm hùm Alaska nặng vài cân giá hàng chục triệu đồng. Một bên là một con cá chép bình thường mua ở ngoài chợ. Đa số mọi người sẽ chọn tôm hùm mà không cần suy nghĩ. Nhưng với hàng triệu người Do Thái truyền thống trên thế giới, lựa chọn lại hoàn toàn ngược lại. Họ sẵn sàng ăn con cá chép bình thường và từ chối món hải sản đắt đỏ kia. Điều đó nghe có vẻ khó hiểu bởi vì tôm, cua, hàu, sò hay là tôm hùm từ lâu đã được xem là những đặc sản tại rất nhiều quốc gia. Thế nhưng trong văn hóa của người Do Thái, phần lớn những sinh vật này lại nằm trong danh sách những món ăn bị cấm. Điều thú vị hơn là quy định ấy không phải mới xuất hiện vài trăm năm gần đây mà đã tồn tại hơn 3.000 năm. Nó lâu đời đến mức khi tổ tiên người Việt Nam còn đang sống trong thời đại Văn Lang thì người Do Thái đã có những quy tắc ăn uống rất nghiêm ngặt liên quan đến hải sản. Vậy tại sao một dân tộc nổi tiếng về trí tuệ, thương mại và khoa học lại không ăn những món mà phần lớn thế giới xem là ngon nhất đại dương? Câu trả lời nằm ở một chuyện kéo dài hàng thiên niên kỷ liên quan đến tôn giáo, lịch sử, môi trường sống và cả kinh nghiệm sinh tồn của con người thời cổ đại. Người Do Thái không ăn tôm cua, đó là do khái niệm gọi là kosher. Đây là hệ thống luật ăn uống truyền thống của người Do Thái được ghi trong kinh Torah. Người Do Thái tin rằng những quy định này được Thượng Đế ban cho tổ tiên của họ từ hàng nghìn năm trước. Trong luật kosher có rất nhiều quy tắc khác nhau, từ cách mổ gia súc cho đến việc chế biến thực phẩm. Tuy nhiên đối với động vật sống dưới nước, quy định này lại khá đơn giản. Muốn được phép ăn thì sinh vật đó phải có cả vây và vảy, chỉ cần thiếu một trong hai yếu tố đó là bị loại khỏi thực đơn. Chính quy định tưởng như đơn giản ấy đã tạo ra một danh sách thú vị. Cá hồi ăn được, cá ngừ ăn được, cá mòi ăn được, cá chép ăn được, nhưng tôm thì không được ăn, cua không được ăn, tôm hùm cũng không được ăn, mực không được ăn, bạch tuộc không được ăn, hàu, sò, trai, ốc cũng không được ăn. Nói cách khác, phần lớn những loại hải sản, thủy sản mà người Việt rất yêu thích đều không xuất hiện trên bàn ăn của người Do Thái chính thống. Ngày nay, kosher không chỉ là một tập tục tôn giáo, nó đã trở thành một ngành công nghiệp khổng lồ. Chỉ riêng tại Mỹ đã có hàng chục nghìn sản phẩm mang chứng nhận kosher. Nhiều nhà máy phải thuê các chuyên gia tôn giáo đến để kiểm tra quy trình sản xuất. Điều đó cho thấy đối với người Do Thái, đây không đơn thuần là chuyện ăn uống, mà là một phần quan trọng trong bản sắc dân tộc của họ. Vậy thì nguyên nhân nằm ở đâu? Câu trả lời đơn giản nhất, vì Chúa đã quy định như vậy. Nếu bạn hỏi một người Do Thái chính thống tại sao họ không ăn tôm cua, nhiều khả năng câu trả lời sẽ ngắn gọn, bởi vì Thượng Đế đã quy định như vậy. Đối với họ, đây không phải là vấn đề tranh luận đúng sai hay khoa học hoặc là không khoa học, đó là đức tin. Người ngoài đôi khi thấy khó hiểu, nhưng thực ra điều này cũng giống như nhiều quy định trong các tôn giáo khác. Người Hồi giáo không ăn thịt lợn, nhiều tín đồ Hindu không ăn thịt bò, nhiều nhà sư Phật giáo ăn chay. Những quy định ấy không phải lúc nào cũng được giải thích bằng khoa học hiện đại, chúng tồn tại trước hết vì ý nghĩa tinh thần. Trong văn hóa Do Thái, việc tuân thủ kosher là một cách thể hiện sự kết nối với Thượng Đế và với tổ tiên. Mỗi bữa ăn không chỉ là chuyện nạp năng lượng mà là một hành động mang ý nghĩa tôn giáo. Khi một người Do Thái từ chối ăn tôm hùm dù nó rất đắt tiền, điều đó không phải vì họ ghét món ăn này, họ chỉ đang tuân thủ một quy tắc được truyền lại qua nhiều thế hệ. Tuy nhiên, nếu chỉ dừng ở đây thì câu chuyện vẫn chưa thực sự thú vị và trọn vẹn. Bởi các nhà khoa học hiện đại cho rằng đằng sau những quy định cổ xưa ấy có thể còn ẩn chứa nhiều lý do thực tế hơn. Đó là gì? Đó là người Do Thái cổ đại sống trong một thế giới tương đối khắc nghiệt. Hãy thử quay ngược thời gian khoảng 3.000 năm. Không điện, không tủ lạnh, không có kho đông lạnh, không có xe container bảo quản thực phẩm. Mà người Do Thái sống ở đâu? Họ sống chủ yếu ở vùng Trung Đông, nơi mùa hè có thể nóng trên 40 độ C. Trong điều kiện như vậy, thực phẩm hỏng rất nhanh. Một con tôm vừa bắt buổi sáng có thể bắt đầu phân hủy vào chiều cùng ngày. Một con cua chết dưới trời nắng có thể trở thành ổ vi khuẩn chỉ sau vài giờ. Ngày nay nếu bị ngộ độc thực phẩm, chúng ta có thể đến bệnh viện, có thuốc kháng sinh, có truyền dịch, có bác sĩ. Nhưng trong thế giới ngày xưa thì khác. Một ca tiêu chảy nặng hoàn toàn có thể khiến người ta mất nước rồi tử vong. Chính vì vậy nhiều học giả cho rằng các quy định thực phẩm cổ đại đều là kết quả của hàng thế kỷ quan sát thực tế. Ngày xưa họ không biết vi khuẩn là gì, không biết virus là gì, nhưng họ biết rằng có một số loại thức ăn khiến con người dễ mắc bệnh hơn. Qua nhiều thế hệ, những kinh nghiệm đó dần trở thành luật lệ. Dù chưa có bằng chứng tuyệt đối, đây vẫn là một trong những giả thuyết được nhiều nhà nghiên cứu đánh giá cao và có tính xác thực lớn. Về tôm cua, có một điều rất thú vị mà nhiều người không để ý. Trong tự nhiên có rất nhiều loài tôm cua đóng vai trò dọn dẹp môi trường. Chúng ăn xác động vật chết, ăn các mảnh hữu cơ đang phân hủy, ăn đủ loại vật chất nằm dưới đáy biển. Nếu không có những sinh vật này, đại dương sẽ ngập tràn xác chết và rác hữu cơ. Nói một cách dễ hiểu, tôm cua giống như những công nhân vệ sinh của biển cả. Ngày nay chúng ta hiểu rằng đó là vai trò hoàn toàn bình thường trong hệ sinh thái, nhưng người cổ đại lại nhìn mọi thứ theo cách khác. Họ thấy những sinh vật này thường xuất hiện quanh xác động vật chết. Họ thấy chúng sống ở đáy biển đầy bùn và chất phân hủy. Điều đó khiến nhiều người cảm thấy chúng không sạch sẽ.
Từ góc nhìn của một xã hội cổ đại chưa có kiến thức sinh học hiện đại, việc tránh ăn những sinh vật như vậy nghe có vẻ hoàn toàn hợp lý. Đây có thể là một trong những nguyên nhân khiến tôm cua bị loại khỏi thực đơn kosher. Nếu tôm cua là công nhân vệ sinh thì hàu và sò lại giống như những chiếc máy lọc nước sống. Một con hàu trưởng thành có thể lọc đến hàng chục đến hơn 100 lít nước mỗi ngày. Chúng hút nước biển vào cơ thể, giữ lại các hạt thức ăn rồi lại đẩy nước ra ngoài. Chính nhờ hoạt động này mà nhiều vùng ven biển duy trì được sự cân bằng sinh thái. Tuy nhiên, đặc điểm đó cũng tạo ra rủi ro. Nếu nguồn nước chứa vi khuẩn hoặc chất độc, hàu và sò có thể tích tụ chúng trong cơ thể. Ngày nay, các cơ quan an toàn thực phẩm kiểm tra rất chặt chẽ trước khi đưa hải sản bán ra ngoài. Nhưng người cổ đại không có cách nào biết được. Một người ăn hàu nhiễm phải vi khuẩn có thể mắc bệnh nặng. Sau nhiều lần chứng kiến những trường hợp như vậy, không khó hiểu khi các cộng đồng cổ đại hình thành tâm lý dè chừng đối với nhóm những cái thức ăn này. Và điều đáng kinh ngạc là nhiều luật cổ xưa lại khá hợp lý. Khi nghiên cứu các nền văn minh cổ đại, các nhà sử học phát hiện ra một điều thú vị. Nhiều quy định tôn giáo tưởng rất kỳ lạ, thực ra lại mang đến lợi ích kinh tế. Ví dụ, việc rửa tay trước khi ăn vốn là quy định tôn giáo ở nhiều nơi từ hàng nghìn năm trước. Chỉ đến thế kỷ 19, khoa học mới chứng minh điều đó giúp giảm lây lan bệnh tật. Tương tự, nhiều quy định về thực phẩm có thể giúp hạn chế nguy cơ ngộ độc trong điều kiện bảo quản thô sơ. Người cổ đại không biết về vi sinh vật nhưng họ rất giỏi quan sát hậu quả. Họ không hiểu tại sao một món ăn gây bệnh nhưng họ biết món ăn đó thường khiến người ta đau bụng hoặc tử vong. Từ những kinh nghiệm tích lũy qua hàng thế kỷ, các điều luật dần được hình thành, sau đó chúng được gắn với tôn giáo để đảm bảo mọi người luôn tuân thủ nghiêm ngặt. Một quan điểm khác thì cho rằng không ăn tôm cua còn giúp người Do Thái giữ bản sắc dân tộc của mình. Và đây mới là lý do khiến luật kosher tồn tại mạnh mẽ suốt hàng nghìn năm. Trong lịch sử, người Do Thái từng sống lưu lạc ở rất nhiều nơi. Họ từng sống tại Ai Cập, Ba Tư, Bắc Phi, Nga, Đông Âu, Tây Âu rồi sau đó là châu Mỹ. Trong hơn 2.000 năm, họ gần như không có quốc gia riêng. Thông thường khi một cộng đồng sống phân tán quá lâu, họ sẽ dần hòa tan vào xã hội xung quanh. Thế nhưng người Do Thái lại là một ngoại lệ. Một phần nguyên nhân nằm ở các quy tắc văn hóa như kosher. Khi bạn ăn khác với người xung quanh, tổ chức lễ hội khác người xung quanh và sinh hoạt khác người xung quanh, bạn sẽ luôn ý thức được mình thuộc về một cộng đồng riêng. Mỗi bữa ăn trở thành một lời nhắc nhở về nguồn gốc dân tộc. Nhiều nhà sử học tin rằng kosher không chỉ là luật ăn uống, nó là một công cụ giúp người Do Thái duy trì bản sắc trong suốt hàng nghìn năm lưu vong. Và đây có lẽ mới là giá trị lớn nhất của hệ thống luật này. Vậy trong thời hiện đại, người Do Thái ngày nay có còn kiêng tôm cua hay không? Câu trả lời là có, nhưng không phải là tất cả. Những người Do Thái chính thống vẫn tuân thủ kosher rất nghiêm ngặt. Họ chỉ mua thực phẩm có chứng nhận kosher. Họ tránh hoàn toàn tôm cua và những loại hải sản có vỏ. Trong khi đó, nhiều người Do Thái thế tục hiện đại lại thoải mái hơn. Tại Israel, Mỹ hay nhiều nước châu Âu, không ít người Do Thái vẫn ăn hải sản như mọi người khác. Tuy nhiên, ngay cả những người không còn tuân thủ nghiêm ngặt, họ cũng hiểu rất rõ nguồn gốc của quy định này. Bởi kosher từ lâu đã trở thành một phần quan trọng trong lịch sử và văn hóa dân tộc Do Thái. Như vậy, nếu nhìn bề ngoài, chuyện người Do Thái không ăn tôm cua có vẻ chỉ là một điều cấm kỵ trong tôn giáo. Nhưng khi mà nhìn kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy đó là câu chuyện kéo dài hơn 3 thiên niên kỷ. Đó là câu chuyện về một cuộc sống giữa vùng đất nóng bỏng của Trung Đông. Đó là câu chuyện về những cộng đồng cổ đại phải tìm cách bảo vệ sức khỏe khi chưa có khoa học hiện đại. Đó là chuyện về đức tin, truyền thống và bản sắc dân tộc. Và trên hết, đó là câu chuyện về cách một dân tộc chỉ khoảng 15 triệu người trên toàn thế giới vẫn giữ được những nét văn hóa riêng sau hàng nghìn năm biến động lịch sử. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.